Tử vi tuổi Quý Sửu, nam mạng. Sinh năm 1973. Cung Càn, Trực Phá, mạng tan đố mộc, cây dâu, khắc ốc thượng thổ con nhà Thanh Đế, Quan Lộc, Tân Khổ, xương con trâu. Tướng tinh con cu biển ông tử vi độ mạng, số này lúc nhỏ gian nan, lao tám khổ trí vui chiều buồn mai. Thân phận phải chịu lao đao, tình duyên trễ nải, bằng không đổi đời. Số người thân tự lập thân, tha phương cầu thực gia môn an hòa. Họ hàng như thể người xa, cũng như giá lạnh đám đông điêu tàn. Lúc nhỏ chẳng đặng an thân, hậu vận phú lúc an môn gia hòa. Mùa xuân mới đặng thảnh thơi, thanh nhàn sung sướng đố ai sánh bằng cuộc sống, tê ủi Quý Sửu không được tốt về cuộc đời. Cuộc sống có phần lao đao từ lúc nhỏ, được tạm an nhàn vào những lúc mà tuổi được 36 trở đi. Nhưng chỉ có tạm thời mà thôi. Cuộc đời khi chết sẽ bị ly tan sự nghiệp. Tuổi Quý Sửu có mạng làm ăn mau phát triển. Nhưng nếu kết duyên với tuổi xấu thì khó mà không hưởng được giàu sang. Theo số tử vi thì tuổi này hưởng thọ trung bình vào khoảng từ 48 đến 55. Nhưng nếu có phúc đức thì tăng thêm niên kỷ lên thêm 5 năm nữa. Làm phúc đức, ăn ở hiền hậu, biết giúp kẻ khó thì sống lâu thêm. Tình duyên, về vấn đề tình duyên cũng có nhiều khó khăn phải thay đổi đôi lần mới hưởng được hạnh phúc. Sanh theo những tháng dưới đây thì sự thay đổi chồng vợ tùy tháng mà có nhiều hay ít. Sanh vào những tháng này thì phải thay đổi tình duyên 3 lần mới ở được, đó là tháng 5, 7, 11 âm lịch, 2 lần thay đổi tình duyên nếu sanh những tháng Giêng, 3, 4, 6, 8 và 12 âm lịch. Sanh vào những tháng này thì một vợ một chồng, tháng 2, 9 và 10 âm lịch. Trên đây là bản liệt kê để biết số bạn, nếu sanh vào những tháng kể trên mà sự thay đổi vợ chồng cứ theo tháng sanh mà biết được. Gia đạo, công danh, dê y đạo ấm êm, không có những việc gì xảy ra quan trọng suốt cuộc đời, tuy nhiên, lúc nhỏ thì nhiều thắc mắc. Công danh chỉ ở trong mức trung bình, không lên cao và cũng không xuống thấp. Sự nghiệp vững chắc, từ lúc tuổi 38. Tiền tài điều hòa vào những năm 34 trở đi và từ đây không có việc sút kém về vấn đề này. Tuổi Hạp cho làm ăn, tê ủi Quý Sửu làm ăn với những tuổi này thì hạp và phát triển mau chóng về vấn đề tài lộc, đó là các tuổi Quý Sửu, Ất Mão, Đinh Tỵ, Kỷ Mùi. Lựa chọn vợ chồng, tê ủi Quý Sửu kết duyên với những tuổi này rất hạp với đời sống được cao sang quyền quý, giàu tiền giàu của, đó là những tuổi Quý Sửu, Ất Mão, Đinh Tỵ, Kỷ Mùi, Quý Hợi, Tân Hợi. Tuổi Quý Sửu kết hôn với những tuổi này chỉ có một cuộc sống trung bình mà thôi, đó là những tuổi Bính Thìn, Mậu Ngọ, Quý Hợi. Đó là những tuổi hạp về tình cảm mà không hạp về tài lộc nên sự làm ăn không được tấn phát. Nếu Quý Sửu mà kết duyên với những tuổi này hay hợp tác với những tuổi này thì làm ăn khó khăn, cuộc sống trở nên bần hàn và khổ sở. Đó là những tuổi chỉ hạp về tình cảm mà không hạp về mọi khía cạnh khác, đó là các tuổi Giáp Dần, Canh Thân, Bính Dần. Cưới vợ và những năm này hay sanh rầy rà và sống trong cảnh hẩm hiu xa vắng, đó là lúc ở vào những tuổi 17, 23, 29, 35, 39 và 41 tuổi. Sanh vào những tháng này số bạn phải có nhiều vợ hay có nhiều buồn phiền về việc đàn bà, đó là sanh vào những tháng 1, 3, 9 và 12 âm lịch. Những tuổi đại kỵ, dê ưới đây là những tuổi đại kỵ trong việc kết hôn cũng như về việc làm ăn, có thể xảy ra tuyệt mạng hay biệt ly, chết vì tai nạn, đó là các tuổi Nhâm Tuất, Canh Tuất. Không nên kết hôn hay kết duyên với hai tuổi này rất hại. Khi kết hôn nhằm tuổi đại kỵ bạn phải cúng sao giải hạn hàng năm và van vái, cùng làm nhiều việc công đức, cầu trời, Phật giúp cho tai qua nạn khỏi, có đạo chùa thì cầu nguyện, van vái ăn ở hiền đức thì được giải nạn. Những năm khó khăn nhất, tê ủi Quý Sửu qua những năm khó khăn nhất là khi bạn ở vào số tuổi này, 25, 29, 33 và 37 tuổi. Những năm này quá nhiều khổ trí lao tâm mà lại còn có phần đau khổ về cuộc đời nữa. Khi vượt qua được những tuổi này thì bạn mới có sự nghiệp vững chắc được. Ngày, giờ xuất hành hạp nhất, em mờ uống làm ăn, giao dịch hay giao thương buôn bán, tuổi Quý Sửu hạp nhất ngày chẵn, giờ chẵn và tháng lẻ. Xuất hành đúng theo như trên sẽ thâu được nhiều thắng lợi, mà không sợ bị thất bại. Diễn tiến từng năm, tê 20 đến 25 tuổi, 20 tuổi nhiều tốt đẹp, tình cảm dồi dào,
việc tình duyên có phần tốt đẹp. 21 tuổi, năm này kỵ đi xa, công việc bình thường. 22 tuổi, năm này có hoạn tai hay có nhiều hy vọng về công danh nghề nghiệp. 23 tuổi, năm xấu, kỵ đi xa và có hao tài lộc. 24 tuổi khá tốt, phần công danh và sự nghiệp có nhiều kết quả tốt đẹp. 25 tuổi, năm toàn vẹn làm ăn được khá. 26 đến 30 tuổi, 26 tuổi hy vọng thành công về công việc dự tính, nên đi xa hay làm ăn lớn tốt. 27 và 28, hai năm này bạn nên đem hết khả năng làm việc sẽ có kết quả tốt về phần tài lộc lẫn công danh. 29 và 30 tuổi, năm 29 kỵ tháng 6 âm lịch, có đau bệnh, hao tài, năm 30 tuổi kỵ tháng 5 có đại hạn. 31 đến 35 tuổi, 31 tuổi có triển vọng phát đạt về công danh, sự nghiệp vững chắc, danh vọng có tăm tiếng. 32 và 33 tuổi khá tốt, nhưng năm 33 tuổi hơi xấu vào những tháng cuối năm, kỵ đi xa, có hao tài hay đau bệnh bất ngờ. 34 và 35 tuổi, hay và nhiều tốt đẹp, nên cẩn thận về việc làm ăn. 36 đến 40 tuổi, 36 tuổi năm này không được tốt lắm, việc làm ăn chỉ ở vào mức trung bình. 37 và 38 tuổi, hai năm có phần phát đạt tột độ về tiền bạc nhưng gia đình có phần suy yếu về tình cảm và bổn mạng. 39 và 40 tuổi, hai năm này nên lo việc gia đình tốt hơn, không nên làm ăn lớn hay đi xa có hại. 41 đến 45 tuổi, 41 tuổi khá hay về vấn đề con cái và phần tài lộc tốt đẹp. 42 và 43 tuổi, hay năm này xung kỵ tuổi có đau bệnh, 42 xung kỵ tháng 10 và 43 xung kỵ tháng 9 âm lịch. 44 và 45 tuổi, hai năm này việc làm trung bình. 46 đến 50 tuổi, khoảng thời gian này có phần tốt đẹp về tiền bạc, tình cảm, gia đình yên vui, phần con cái có nhiều tốt đẹp về tài lộc, bổn mạng vững chắc. Không có việc gì quan trọng xảy ra trong thời gian này. 51 đến 54 tuổi, trừ năm 3 tuổi có xung kỵ vào mùa đông, ngoài ra những năm khác và tháng khác bình thường, bổn mạng vững. Từ 54 đến 56 tuổi, 54 tuổi có đau bệnh nhỏ, năm này cũng khó làm ăn lắm, kỵ vào tháng 9 và 10, coi chừng bệnh hoạn. Năm 55 tuổi, vượt được dễ dàng nhất là những tháng 4,5 và 6 âm lịch tài lộc nhiều. Tuổi 56, hay đẹp, tinh thần vững mạnh, cuộc sống lên cao, có thể giữ được thân thể bình thường. Từ 56 đến 60 tuổi, 56 tuổi tình trạng sức khỏe yếu kém, tài lộc hao hụt, có hao tài tốn của trong năm này. 57 tuổi không được may mắn lắm về cá nhân cũng như về tiền bạc, kỵ tháng 8, 58 tuổi là năm vượng phát nhưng gặp năm xung kỵ mùa đông. 59 tuổi và 60 tuổi nếu vượt được qua khỏi tình trạng bệnh hoạn, sức khỏe thì sống trường thọ.